năm 2022 và người cao tuổi. Tổng hợp những tin tức đáng chú ý. Không quá lời khi nói rằng 2022 là một năm khởi sắc sau khoảng thời gian đại dịch nhiều mất mát. Có những khó khăn phải vượt qua, nhưng cũng không thiếu đi cơ hội mới dù là về sức khỏe, công nghệ hay cộng đồng. Người cao tuổi thế giới và tại Việt Nam cũng đang hòa mình vào dòng chảy ấy. Hãy cùng 60 hay 30 có gì khác, nhìn lại một năm đầy chuyển động qua các tin tức nổi bật sau đây nhé. Vòng quanh thế giới. Trào lưu xây dựng một lối sống lành mạnh toàn diện. 2 năm Covid là một phép thử khắc nghiệt đối với người cao tuổi. Không chỉ có nguy cơ tử vong cao, tỷ lệ mắc các bệnh tâm lý do cách ly trong thời gian dài ở người già cũng cần được lưu tâm. Tin vui là nhờ đó mà xu hướng xây dựng một lối sống khỏe mạnh cả về thể chất, tinh thần lẫn trí tuệ đã nở rộ trong cộng đồng người cao tuổi. Biểu hiện đầu tiên phải kể đến Age in Place, hay dịch nôm na là già tại nhà. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh tại Hoa Kỳ định nghĩa đó là khả năng sống trong nhà và cộng đồng của mình một cách an toàn, độc lập và thoải mái, bất kể tuổi tác, thu nhập hoặc khả năng. Tháng người cao tuổi của Mỹ trong năm nay cũng lấy chủ đề đó. Một nghiên cứu được thực hiện gần đây cho thấy kết nối và môi trường, bao gồm nhà ở, không gian ngoài trời, giao thông và chăm sóc sức khỏe chất lượng cao là những yếu tố cực kỳ quan trọng. Ngoài gia đình, kết nối với động vật trở thành trào lưu với tên gọi Pet Therapy, tạm dịch liệu pháp thú cưng. Trong cái khó lại có cái hay. 2 năm đại dịch cách ly với những người bạn hai chân đã khiến hội 4 chân trở thành một điểm tựa hấp dẫn, vì chúng có thể bầu bạn cùng người cao tuổi ở mọi nơi, dù là tại cơ sở chăm sóc hay ở nhà riêng. Tình trạng cách ly và hạn chế tiếp xúc suốt thời gian qua đã khiến phương pháp này trở nên hấp dẫn, vì có thể cải thiện chất lượng sống của người cao tuổi ở mọi nơi, dù là tại cơ sở chăm sóc hay nhà riêng. Trong quá trình trị liệu, người cao tuổi sẽ dắt thú đi dạo, chăm sóc, cưng nựng và ôm ấp chúng. Một nghiên cứu vào tháng 5 năm 2022 trên International Journal of Environmental Research and Public Health cùng nhiều tài liệu trước cho thấy những việc này sẽ giúp người cao tuổi khỏe mạnh và cải thiện tâm trạng. Hiệu quả rõ ràng hơn ở những người mắc chứng mất trí nhớ và các dạng suy giảm nhận thức khác, được minh chứng bởi các nhà khoa học tại Đại học Michigan vào tháng 2 năm 2022 vừa qua. Cũng trong năm nay, liệu pháp này đã có một thay đổi ngoạn mục khi nhiều cơ sở bắt đầu sử dụng robot động vật thay cho những chú chó mèo thật. Đây có thể xem là một tin vui của 2022, khi thế giới hiện có đến 55 triệu người mắc các dạng sa sút trí tuệ. Ngoài câu chuyện tuổi già, dù muốn hay không, hội lão niên cũng là nhóm dễ bị môi trường tác động nhất, và biến đổi khí hậu chính là bài toán ấy. Dữ liệu cho thấy mùa hè năm 2022 là mùa nóng nhất trong lịch sử, được châu Âu ghi nhận, khiến nơi này trải qua đợt nắng nóng kỷ lục và hạn hán tồi tệ nhất trong nhiều thế kỷ. Ở Mỹ, những đợt sóng nhiệt khiến cho không khí tại các căn hộ chung cư trở nên ngột ngạt và gây ra cái chết của 3 phụ nữ trung niên tại Chicago. Sau đó, Hoa Kỳ đã ban hành quy định rằng bất kỳ công trình nào dành cho người cao tuổi, gồm cả viện dưỡng lão và các tòa dân cư lớn, đều phải trang bị máy điều hòa không khí vĩnh viễn. Vậy những ông bà phải làm gì để tự bảo vệ mình? Câu trả lời là đứng dậy, vươn vai. Dù có bệnh hay không, việc dành ít thời gian trong ngày để tập thể dục luôn là khuyến nghị từ các chuyên gia. Không chỉ tăng cường đề kháng, việc vận động thường xuyên có thể cải thiện sức mạnh, sự cân bằng, mang lại nhiều năng lượng và phòng ngừa các căn bệnh điển hình ở người già như tim mạch, béo phì hoặc loãng xương. Cơ thể khỏe mạnh cũng là nền tảng cho một tinh thần vững vàng và một trí tuệ sáng suốt khi lớn tuổi. Có thể bạn sẽ nghĩ trước giờ người Việt có từ già yếu, chứ làm gì có từ già mạnh. Vậy thì cô bà này sẽ khiến cho bạn nghĩ khác. Ở tuổi 78, Nora Langdon là vận động viên cử tạ vô địch toàn cầu và giữ 19 kỷ lục thế giới. Với thành tích cá nhân là 413 pound trong bài squat, 381,4 pound trong bài deadlift và 203,9 pound trong bài bench press. Điều thú vị là Langdon bắt đầu sự nghiệp của mình năm 65 tuổi, khi bà thậm chí còn không đủ khỏe để bước lên cầu thang. Động lực cho sự thay đổi này, bà tâm sự là mong muốn truyền cảm hứng cho những người phụ nữ biết chăm sóc bản thân mình. Hơn cả vận động, người già ở nhiều nơi đang có xu hướng trở thành người học tập suốt đời.
Lifelong Learners. Theo nghiên cứu mới đây từ AARP, một tổ chức phi chính phủ tập trung vào các vấn đề của người cao tuổi, 55% người Mỹ từ 45 tuổi trở lên đang tích cực học hỏi để phát triển bản thân và giữ cho tinh thần minh mẫn thông qua các dự án, đam mê và sở thích cá nhân. Xu hướng học tập suốt đời ở hội lão niên được chứng minh là có tác dụng cải thiện tâm lý toàn diện, psychological well-being. Ngoài ra, tỷ lệ trao đổi kiến thức giữa các thế hệ cũng gia tăng. Ham ý cho các nước đang phát triển định hướng lại chính sách để tạo điều kiện cho người cao tuổi học tập suốt đời. Hội nhập với công nghệ. Cùng với già hóa dân số, một xã hội số hóa digitalization sẽ là xu hướng từ 2022 đến những năm tới. Một nghiên cứu tại Bồ Đào Nha vào tháng 8 năm 2022 cho thấy 2020-2021 là giai đoạn người cao tuổi sử dụng các thiết bị kỹ thuật số như smartphone cùng các dịch vụ tiện ích kèm theo như video call, tương tác trực tuyến và giải trí nhiều hơn. Trước đó, nghiên cứu của Pew Research Center vào cuối năm 2021 cho biết 96% người từ 50 đến 64 tuổi có sử dụng Internet, 83% sở hữu điện thoại thông minh, với 45% có sử dụng mạng xã hội. Nền tảng được người cao tuổi ưa chuộng nhất là YouTube, với tỷ lệ người từ 50 đến 64 tuổi sử dụng YouTube đã tăng từ 70% lên 83%, và tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên tiếp cận nền tảng này đã tăng từ 38% lên 49%. Lĩnh vực chăm sóc sức khỏe người cao tuổi cũng được công nghệ hóa với sự phát triển của một nền y tế từ xa. Ở nhiều nước, telemedicine được phổ biến như một dịch vụ sử dụng công nghệ thông tin để cung cấp các liệu pháp và đánh giá sức khỏe từ xa, bao gồm tư vấn qua video hoặc nhắn tin qua điện thoại di động và máy tính bảng. Ngoài ra, các giải pháp giám sát như phần mềm nhận dạng hoạt động, thiết bị đeo hay hệ thống camera cho phép theo dõi vị trí, chuyển động, thuốc men, nhịp tim và nhiều dấu hiệu khác của người cao tuổi ngay tại nhà hoặc trong các cơ sở trợ giúp sinh hoạt. Vậy còn đời sống tinh thần? Một khảo sát của các nhà nghiên cứu Canada tại Bảo tàng Mỹ thuật Montreal vào tháng 8 đã cho thấy hiệu quả của những chuyến tham quan ảo đến tình trạng suy giảm nhận thức và trầm cảm ở người già. Liệu pháp nghệ thuật từ lâu đã được xem là vaccine cho tinh thần, nhưng khi kết hợp công nghệ với nghệ thuật để thúc đẩy quá trình lão hóa tích cực và lành mạnh, điều đó tạo nên một phương pháp hoàn toàn khả thi. Xu hướng kết nối và tạo nên những cộng đồng người cao tuổi đa dạng. Cùng với xu thế già tại nhà, hội lão niên ngày càng chủ động tạo ra không gian sống bên cạnh những người mình yêu quý, dù là trong một gia đình liên thế hệ, cộng đồng LGBTQ hay một câu lạc bộ những người cùng sở thích. Việc tìm thấy nơi mình thuộc về có tác dụng rất tốt lên cảm nhận của người lớn khi về già. Đối với những ai đã về hưu, một cộng đồng chung gắn kết những người có cùng đam mê là một điểm đến thú vị. Ở Mỹ, nhiều trường đại học giờ đã có các cộng đồng hưu trí liên thế hệ, và nhiều gia đình đang có xu hướng sống trong một ngôi nhà nhiều thế hệ với nhau. Việc chung sống không chỉ tiết kiệm nhiều chi phí mà còn là cách để kết nối tình cảm giữa các thành viên trong gia đình, một yếu tố được cho là rất quan trọng với người lớn tuổi. Để ủng hộ loại hình này, chính phủ Canada và tỉnh bang Quebec đã cung cấp các khoản tín dụng thuế cho việc cải tạo nhà ở, hỗ trợ tài chính để xây thêm không gian cho nhà, và một số tín dụng thuế dành cho đối tượng có người thân lớn tuổi trong gia đình. Những cộng đồng LGBTQ, người da màu, không theo đạo Cơ đốc cùng các nhóm thiểu số khác cũng bắt đầu được chào đón tại nhiều cơ sở sinh hoạt dành cho người cao tuổi. Các tổ chức cho biết, mạng lưới LGBTQ, người cao tuổi có nhu cầu tìm nơi ở thân thiện cao bởi họ ít có khả năng sinh con hay được gia đình chăm sóc. Một dự án ở Boston đã ra đời và được xem là dự án nhà ở giá rẻ đầu tiên dành cho người cao tuổi thuộc cộng đồng LGBTQ ở New England. Trở lại câu chuyện Việt Nam. Với một nước đang phát triển như Việt Nam, tương lai có vẻ pha lẫn cả thách thức lẫn cơ hội. Theo thống kê chung, Việt Nam là một trong top 10 quốc gia có tốc độ già hóa dân số nhanh nhất thế giới. Số liệu từ World Bank cho biết, năm 2015, Việt Nam là một xã hội già hóa và sẽ trở thành xã hội già vào năm 2035. Nhưng khác với các nước như Nhật, Hàn hay Trung Quốc,
Việt Nam được dự báo sẽ già trước khi giàu, nghĩa là người cao tuổi sớm sẽ trở thành một gánh nặng của đất nước, nhất là khi Việt Nam có tuổi thọ trung bình cao 73 tuổi, nhưng số năm khỏe mạnh chỉ được 64. Cũng theo báo cáo của Bộ Y tế, bình quân mỗi người cao tuổi Việt Nam có 3 bệnh và phải đối diện với nguy cơ tàn phế do quá trình lão hóa cùng chi phí điều trị lớn. Trong đó có 67,2% người cao tuổi có tình trạng sức khỏe yếu và rất yếu. Hội nhập thế giới để cải thiện vấn đề an sinh của người cao tuổi Việt Nam đang trở nên cấp thiết. Hưởng ứng Ngày Quốc tế Người cao tuổi, các tỉnh đã tổ chức sự kiện vào tháng 10 năm 2022 với chủ đề Quan tâm, chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi, chủ động thích ứng với già hóa dân số. Trong đó, các nội dung được quan tâm bao gồm: 1. Chăm sóc sức khỏe. 2. Khuyến khích việc vận động và sinh hoạt điều độ. Và 3. Tạo điều kiện để hội lão niên sống vui khỏe, có ích. Người cao tuổi phải đối mặt với nhiều vấn đề, từ bất bình đẳng thu nhập, thiếu chính sách hỗ trợ an sinh, thiếu cơ sở vật chất đến các lỗ hổng pháp lý, khiến việc chăm sóc họ chỉ mới tích cực trên giấy tờ. Đó là chưa kể khoảng thời gian cách ly khiến các vấn đề tâm lý vốn nhạy cảm ở người già trở nên trầm trọng hơn vì phải sống liên tục trong 4 bức tường. Chúng ta có thể làm gì? Các chuyên gia y tế đề xuất việc thành lập khoa lão cùng với hệ thống viện dưỡng lão có chăm sóc y tế và dịch vụ cho người cao tuổi. Ở các khu nhà ở, chung cư phải có hệ thống chăm sóc và tiện ích dành cho người già. Môi trường sống cũng cần có nhiều không gian công cộng hơn cho các hoạt động thể dục, thể thao nhẹ nhàng như dưỡng sinh, yoga, thiền để cải thiện sức khỏe, tăng đề kháng và sự dẻo dai trước bệnh tật. Ngoài ra, các hoạt động tập thể để người cao tuổi giao lưu bạn bè, khuây khỏa, giảm stress cũng rất cần thiết. Đối với các nhà quản lý, việc cần làm cho năm tiếp theo là có các chính sách phát huy hiệu quả nguồn lao động người cao tuổi, hoàn thiện luật người cao tuổi và thực hiện các nghiên cứu đầy đủ, toàn diện về người cao tuổi cùng đời sống của họ. Báo cáo của UNFPA Việt Nam đề xuất việc đẩy mạnh xây dựng hệ thống chăm sóc sức khỏe, gói dịch vụ về chăm sóc sức khỏe dài hạn cho người cao tuổi và điều chỉnh các chính sách bảo hiểm chăm sóc dài hạn. Trong thời đại 4.0, nghiên cứu sự thích ứng của người cao tuổi với xã hội kỹ thuật số cho thấy cần phải hiểu tâm tư, nguyện vọng của người cao tuổi để cung cấp các dịch vụ trực tuyến và giúp họ hòa nhập vào thời đại số. Nhìn chung, Việt Nam có thể tận dụng tiềm năng của công nghệ vào quá trình già hóa đất nước để tăng cường kết nối xã hội và cải thiện chất lượng sống khi về già. Các hoạt động thực tế có thể bao gồm ưu đãi cho người cao tuổi được kết nối mạng, giảm giá cước dịch vụ, nâng cao hạ tầng công nghệ thông tin truyền thông để đảm bảo khả năng truy cập Internet ở vùng sâu, vùng xa. Việt Nam đang hội nhập gần hơn với thế giới và hội lão niên chắc chắn sẽ là những người đóng góp tích cực vào quá trình ấy. Một ví von nào đó đã nói rằng, già đi chẳng qua cũng chỉ là làm trẻ con thêm một lần nữa. Vậy thì hãy cứ tò mò, cứ khám phá và bước tiếp đi. Truyền thống kính lão của dân tộc và tinh thần cầu thị ấy sẽ là động lực để tất cả cùng hướng đến tương lai. Hãy theo dõi kênh 60 hay 30 có gì khác để cập nhật những tin tức mới nhất về hành trình ấy nhé. Thân chào bạn!